Vậy là app đã ra phiên bản version 2. Và video hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người sử dụng app cũng như giới thiệu các tính năng mới hiện có trong app nhé. Ở trang bìa, hàng trên cùng là nơi truy cập nhanh. Ví dụ mình muốn vào app để chỉnh sửa hình ảnh thì chỉ cần click vào đây. Hàng dưới cùng là đổi giao diện của app. Ở đây có khá nhiều giao diện và màu sắc. Mọi người có thể tùy biến hợp theo gu thẩm mỹ và phong cách ha. Rồi, bên trong app, điều đầu tiên mọi người cần chú ý là ở bên góc phải này, chúng ta cần phải có API để sử dụng mô hình Pro. Nếu các bạn muốn dùng mô hình free, thì chỉ cần tắt nút này đi. Ở Pro mình khuyên mọi người nên để ảnh ở chất lượng 2K nhé. Ảnh 4K sẽ tốn phí gấp đôi và thời gian tạo ảnh khá chậm. Vì vậy mọi người nên để 2K. 1K thì size hình quá nhỏ, 2K là phù hợp nhất. Phần đầu tiên quan trọng nhất của app chính là render ảnh. Ở đây mình đã chia thành 5 mục nhỏ tương ứng với 5 phong cách render phổ biến nhất mà chúng ta thường gặp. Ở ngoại thất, chúng ta có thể đưa bất kỳ style hình ảnh nào vào. Vẽ tay, vẽ máy. Vẽ máy thì các bạn dùng SketchUp, dùng 3D Max hay Revit đều được. Mọi người đừng nghĩ ảnh từ SketchUp là tốt nhất. Ảnh từ đâu cũng được miễn sao là mọi người xuất đúng vật liệu. Và chất lượng ảnh càng rõ nét thì detail sẽ càng chính xác. Mình sẽ thử trên một ví dụ từ 3D Max cho các bạn xem. Đây thậm chí còn không phải xuất từ 3D Max, mà là ảnh chụp màn hình từ điện thoại. Để cho mọi người thấy ảnh từ bất kỳ đâu, cũng có thể nhờ AI render cũng được. Các bạn đưa hình vào. Dưới này có thể đưa một hình ảnh tham khảo về ánh sáng hay vật liệu vào, hoặc không có ảnh tham khảo vẫn không sao. Chúng ta sẽ để cho app tự bám theo vật liệu và ánh sáng bằng cách chọn prompt. Ở style ảnh, nhiều bạn phản hồi với mình về việc app tạo ảnh quá giống với thực tế, nên bị chủ nhà mắng đi chụp ảnh ở đâu về. Nên mình đã set thêm một style ảnh render, tức là mọi người muốn ảnh giống ảnh render thì chọn ảnh render V-Ray. Bối cảnh, ánh sáng và tông màu mọi người có thể chọn theo nhu cầu. Ở đây là số lượng ảnh và tỷ lệ khung hình. Mình sẽ tạo ảnh này ở tỷ lệ 4:3. Nếu các bạn để tự động thì ảnh sẽ được bám theo tỷ lệ khung hình của ảnh gốc đưa vào. Rồi chúng ta bấm tạo hình. Nếu các bạn thấy kết quả chưa chính xác lắm thì có thể prompt thêm vào. Vì ở hình gốc này còn khá sơ bộ, thiếu model, nên mình sẽ prompt thêm vào như thế này nhé. Tầng 1 là các shop bán áo quần hoặc cà phê, thêm cây vỉa hè, thêm xe ô tô trên đường, thêm một vài người đi shopping trên phố. Tiếp theo vật liệu công trình, mình sẽ thêm tầng 1 ốp đá marble, tầng 2 và 3 sơn trắng sạch sẽ, mái màu xám đen, lan can và cửa màu đen. Các bạn lưu ý muốn kết quả chính xác thì hãy prompt theo đúng nhu cầu ha. Mình sẽ tạo lại ảnh. Kết quả đã chính xác hơn so với nhu cầu của mình rồi ha. Các bạn sẽ thấy được việc nhập prompt chính xác quan trọng như thế nào rồi nhé. Đây mình show thêm một kết quả lúc mình thay đổi thời tiết sang ban ngày có nắng ha. Việc setting và viết prompt cụ thể sẽ giúp chúng ta thu được kết quả chính xác mà không cần phải mất công test nhiều lần. Tiếp theo là render nội thất. Tương tự như ngoại thất, chúng ta đưa ảnh cần render vào. Style ảnh có thể chọn ảnh thực tế hoặc ảnh render. Chọn đúng chức năng phòng, đúng phong cách và ánh sáng. Số lượng ảnh mình để bằng 2. Tỷ lệ mình sẽ để tự động để bám theo ảnh gốc. Tiếp tục nếu các bạn muốn chính xác vật liệu hơn thì có thể nhập prompt vào đây. Các bạn chỉ cần nhập ngắn gọn về loại vật liệu hoặc màu sắc vật liệu là được. Mọi người luôn nhớ đối với bất kỳ AI nào thì prompt là điều quan trọng nhất nhé. Bạn nào chưa biết cách hoặc muốn tiết kiệm thời gian thì nhờ Gemini mô tả, rồi copy lại và sử dụng. Kết quả các bạn có thể thấy trông chẳng khác gì ảnh chụp. Quan trọng nữa là kết quả này bám đúng camera và vật liệu trong phòng. Tiếp tục là Floor Plan Tool 3D. Ở đây chúng ta sẽ lên phối cảnh 3D cho mặt bằng. Mọi người lưu ý là chỉ sử dụng mặt bằng cho một phòng để có kết quả chính xác nhé. Trên mặt bằng mọi người vẽ và chú thích kỹ như thế này thì sẽ thu được kết quả chính xác hơn. Sau khi chọn loại phòng và phong cách, các bạn bấm phân tích và hoàn thiện prompt. Và bấm tạo ảnh nhé. Đương nhiên, mọi người có thể chỉnh sửa prompt hoặc thêm bớt để có kết quả chính xác hơn. Mọi người có thể đối chiếu lại kết quả này với mặt bằng đưa vào nhé. Mức độ chính xác chưa được 100% nhưng tất cả vị trí nội thất và style đã bám khá sát với yêu cầu của mình. Floor Plan, Tool 3D Floor Plan, tức là biến mặt bằng thành render phối cảnh dạng 3D Floor Plan. Ở đây chúng ta sẽ có hai loại góc chụp, Top Down View và phối cảnh chụp đo. Các bạn chọn đúng phong cách, chọn ánh sáng và chờ AI phân tích prompt. Sau đấy chúng ta sẽ thu được kết quả như thế này ha. Mình sẽ thử với style phối cảnh chụp đo. Tương tự vậy các bạn chờ phân tích và hoàn thiện prompt. Và đây là kết quả. Kết quả này có mức độ chính xác rất cao. Cuối cùng ở phần render chính là Master Plan Tool 3D, tức là biến bản vẽ tổng thể thành phối cảnh 3D.
Mọi người lưu ý ở đây nên chú thích vào bản vẽ vị trí của từng phân khu để có được kết quả chính xác nhất nhé. Chúng ta chỉ cần bấm phân tích và hoàn thiện prompt. Chọn bối cảnh và ánh sáng theo đúng nhu cầu. Và đây là kết quả. Mọi người mở lại Master Plan để đối chiếu kết quả nhé. Mức độ chính xác chắc chắn sẽ không làm mọi người thất vọng. Trước khi kết thúc phần render, thì mình sẽ giới thiệu một vài thanh điều hướng rất hữu dụng mà các bạn nên sử dụng để tiết kiệm thời gian. Thứ nhất là chỉnh sửa. Đưa ảnh này qua bên mục chỉnh sửa, để chỉnh sửa nhanh mà không cần phải tải ảnh về rồi upload lên lại bên công cụ chỉnh sửa. Thứ hai là đổi góc chụp. Lát nữa mình sẽ giới thiệu công cụ đồng bộ góc nhìn. Tuy nhiên để có một vài góc nhìn nhanh sau khi tạo được ảnh, thì mọi người có thể bấm vào đây. Ảnh sẽ được đưa qua bên ô ảnh gốc. Sau đấy chọn prompt có sẵn hoặc viết prompt vào mục số 3 này. Ví dụ mình sẽ chuyển cảnh này về ban đêm. Hoặc mình sẽ prompt về góc nhìn cận cảnh vườn rau. Chỉ cần prompt góc nhìn mong muốn và bấm tạo góc chụp thì sẽ thu được kết quả đồng nhất với ảnh ban đầu. Thứ ba là chỉnh màu. Mọi người có thể chỉnh màu nhanh ở đây với những setting có sẵn hoặc tự canh chỉnh bằng những thanh trượt bên dưới này. Và cuối cùng là nút tải ảnh về. Phần thứ hai mình muốn giới thiệu với mọi người là cải thiện render. Trước tiên thì mọi người cần phân biệt giúp mình lúc nào sử dụng render và lúc nào sử dụng cải thiện nhé. Render thì mọi người dùng ảnh thô, tức là ảnh chưa được render qua bất kỳ phần mềm nào. Cải thiện thì mọi người dùng ảnh đã render rồi, nhưng kết quả không đẹp, báo cảnh và ánh sáng chưa tốt thì chúng ta sẽ cần cải thiện. Đối với những kết quả render tốt rồi thì mọi người không nên dùng tính năng này nhé. Ở đây, chúng ta sẽ có cải thiện ngoại thất và cải thiện nội thất. Mình sẽ làm trên ngoại thất trước, các bạn đưa ảnh vào, sau đấy bấm vào nút bắt đầu cải thiện. AI sẽ tự tách nền sau đấy truyền hình ảnh sang dạng sketch. Lý do là thông thường các render ngoại thất sẽ có bao cảnh không thực tế và chuyển sang dạng sketch để xóa đi ánh sáng cũ ở trên hình. Ở bước này khá quan trọng. Mọi người xem ảnh tách nền và ảnh sketch phù hợp rồi mới tiến hành bước tiếp theo, còn không thì bấm bắt đầu cải thiện lại nhé. Ở đây mình hài lòng với kết quả này, nên sẽ nhập prompt về vật liệu, tường nhà sơn màu be sạch sẽ, thêm hoa giấy trên dàn gỗ. Chọn lại bối cảnh và ánh sáng. Kết quả sẽ như thế này. Mọi người có thể thấy tất cả mọi thứ đã được cải thiện rất tốt nhưng vẫn giữ được đường nét kiến trúc của công trình. Tương tự với cải thiện ngoại thất, với nội thất thì chúng ta không có bước tách nền, mà chỉ có bước chuyển sang sketch. Mọi người nên nhập prompt để giữ lại vật liệu và màu sắc chính xác nhé. Ở đây mình sẽ nhập tường trắng, sàn gỗ vàng, sofa màu nâu nhạt, thảm xám đậm. Mọi người càng prompt kỹ thì kết quả sẽ càng chính xác. Chọn đúng loại phòng, phong cách và ánh sáng. Và đây là kết quả. Mọi người có thể thấy ánh sáng và vật liệu đã được cải thiện rất tốt. Đây là ảnh gốc và ảnh đã được cải thiện. Đối với Upscale thì công cụ này sử dụng ổn với những ảnh có độ phân giải thấp. Nếu ảnh có độ phân giải tầm 2K thì mọi người upscale lên sẽ không có tác dụng nhiều nhé. Prompt Upscale mình đã ẩn trong app. Đây là ảnh mình upscale từ 500 pixel lên hơn 4000 pixel. Tiếp tục là công cụ đồng bộ. Chúng ta sẽ có hai phần. Đầu tiên là đồng bộ công trình, tức là chỉ từ một hình ảnh ban đầu, mọi người sẽ thu được một album đồng bộ cả tổng thể và cận cảnh, đồng nhất luôn cả bên trong và bên ngoài. Mọi người chỉ cần đưa hình vào đây, bấm phân tích và tạo gợi ý. App sẽ đề xuất 30 prompt bao gồm 5 cảnh chung, 15 cảnh cận và 10 cảnh nội thất. Mọi người chỉ cần đọc prompt thấy phù hợp thì bấm tạo ảnh. Mình sẽ tạo một vài prompt về cận cảnh và nội thất của công trình này nhé. Sau một lúc thì mình có được những kết quả như thế này. Tiếp theo sẽ là đồng bộ nhân vật. Ở đây mọi người đưa những cảnh muốn ghép nhân vật vào ô này. Về nhân vật có thể tải ảnh bên ngoài vào hoặc tự tạo nhân vật bằng AI cũng được. Mình sẽ tạo một nhân vật theo prompt như thế này. Người phụ nữ trẻ Việt Nam, tóc ngắn ngang vai, mang váy van trắng toát lên vẻ sang trọng và quý phái. Điều đặc biệt ở đây là mọi người có thể nhập hành động hoặc thay đổi trang phục cho nhân vật nhé. Mình sẽ nhập thêm các hành động vào đây. Đứng tựa vào lò sưởi và đang nghe điện thoại bàn cổ. Ngồi sofa đọc sách. Ngồi armchair vuốt ve con mèo trên tay. Đứng gần tường, đang mỉm cười. Rồi bấm bắt đầu đồng bộ.
Kết quả thu được sẽ như thế này. Các bạn có thể thấy nhân vật rất đồng nhất ở tất cả các cảnh. Ngoài trang phục còn đồng nhất về cả gương mặt, hành động thì sẽ đúng với prompt chúng ta đã mô tả. Chúng ta sẽ tiếp tục với chỉnh sửa. Ở đây sẽ có khá nhiều tính năng mới mà mình muốn chia sẻ cùng với mọi người. Ảnh đưa vào mọi người có thể luân chuyển qua về giữa các công cụ. Đầu tiên là sửa tổng thể, tức là chỉnh sửa chung, không cần vị trí chính xác. Những hình đơn giản thì chúng ta chỉ cần nhập prompt để chỉnh sửa. Ví dụ mình muốn thêm cô bé đang ngồi chơi và cạnh bên có con chó đang nằm thì mọi người chỉ cần nhập prompt như thế này. Mình muốn chỉnh sửa tiếp hình này, xóa đèn trùm đi. Chúng ta chỉ cần nhập prompt đơn giản đối với những yêu cầu dễ phân biệt trên ảnh là sẽ thu được kết quả chính xác. Công cụ chỉnh sửa thứ hai đấy là crop để chỉnh sửa, tức là đối với ảnh có quá nhiều chi tiết chúng ta không thể dùng tính năng sửa tổng thể được. Ví dụ mình muốn xóa 3 chiếc dù ở vị trí này đi, thì mình sẽ đưa ảnh vào, crop lại và prompt như thế này. Công cụ này giúp giải quyết được hai vấn đề. Thứ nhất là sẽ dễ prompt hơn, và thứ hai là ảnh gốc không bị mất chất lượng. Phần được chỉnh sửa sẽ được tự động ghép vào ảnh gốc. Công cụ chỉnh sửa thứ ba là thay thế model. Mọi người đưa ảnh gốc và ảnh model cần thay thế vào, sau đấy prompt tương tự như mình. Thay bộ bàn ăn hiện tại sang bộ bàn ăn ở ảnh đính kèm. Tiếp tục sẽ là thêm đối tượng. Tính năng này giúp mọi người có thể thay đổi theo ảnh tham chiếu, ví dụ thay lọ hoa trên bàn theo ảnh của khách, thêm một nhân vật theo ảnh khách cung cấp vào hình ảnh. Các bạn có thể thấy mình đã thêm nhân vật người phụ nữ dễ dàng vào ảnh gốc ban đầu bằng tính năng này. Đổi vật liệu giúp chúng ta đổi vật liệu nhanh chóng theo ảnh đính kèm. Ví dụ mình sẽ thử đổi vật liệu sàn gỗ sang đá marble. Mình chỉ cần đưa ảnh vào và prompt thay đổi vật liệu sàn theo ảnh đính kèm. Mọi người lưu ý để kết quả không bị thay đổi tỷ lệ khung hình thì nên dùng hai ảnh cùng tỷ lệ nhé. Rồi, các bạn có thể thấy sàn gỗ đã được thay đổi theo texture mình đính kèm. Tính năng cuối cùng, đấy là ghi chú, tức là chúng ta ghi những chỉnh sửa lên ảnh sau đấy đưa cho AI thực hiện. Thay vì nhập nhiều prompt phức tạp thì mọi người chỉ cần ghi chú chính xác vị trí muốn chỉnh sửa là được nhé. Ví dụ mình sẽ xóa đèn này. Thêm một con mèo nằm trên ghế, một người phụ nữ đứng trước gương, thêm một MacBook trên bàn. Rồi, mọi người đã thấy app sẽ tự đọc hiểu ghi chú và thực hiện chỉnh sửa một cách chính xác. Chúng ta qua tính năng Canvas, công cụ này đang ở bản beta và mình sẽ sớm phát triển thêm trong thời gian tới. Ở đây mọi người có thể chọn nhiều phong cách dàn trang kiến trúc hoặc làm mood board nội thất. Chỉ cần đưa ảnh vào và chọn style theo nhu cầu, rồi bấm tạo ảnh là sẽ thu được những kết quả tương tự như thế này. Cuối cùng là tiện ích khác. Phần này mình sẽ giới thiệu qua và minh họa bằng hình ảnh trên màn hình để mọi người cùng nắm nhé. Đầu tiên tạo mood cho render, đưa một bức hình vào và chúng ta sẽ thu được 4 mood cho 4 ánh sáng khác nhau như thế này. Google sang phối cảnh 3D, đưa ảnh từ Google vào. Mọi người nhớ thay đổi prompt phù hợp với địa hình và cảnh quan, sau đấy sẽ thu được kết quả tương đối chính xác. Chèn công trình vào hiện trạng, giúp chèn công trình trên bản vẽ vào đúng khu đất hiện trạng. Chỉ cần đưa hai ảnh vào và sử dụng prompt có sẵn. Tham quan ảo tức là chúng ta có thể zoom in, zoom out, quay sang trái, sang phải, lên trên, xuống dưới như đang dùng các công cụ VR. Ghép nội thất tức là đưa những đồ nội thất vào căn phòng trống như thế này. Sử dụng prompt có sẵn luôn nhé mọi người. Cuối cùng là đổ màu floor plan, giúp thể hiện bản vẽ mặt bằng theo nhiều style khác nhau.